Cuộc chiến giữa Ukraine, Nga đang tạo ra một nghịch lý khiến không ít chuyên gia quân sự phải nhíu mày. Càng ngày người ta càng nghe nhiều về những thành tựu công nghệ của Ukraine. Drone, AI quân sự, robot chiến trường, hệ sinh thái quốc phòng kiểu mới. Những đội kỹ sư trẻ ngồi trong gara, trong nhà kho, trong những xưởng sản xuất tạm thời nhưng lại có thể tạo ra các loại UAV khiến cả chiến trường phải thay đổi cách vận hành. Nhiều báo cáo phương Tây thậm chí cho rằng Ukraine đang trở thành phòng thí nghiệm chiến tranh hiện đại lớn nhất thế giới. Nghe đến đây, quý vị sẽ nghĩ điều gì? Nếu một bên đang học hỏi nhanh hơn, nếu một bên đang đổi mới nhanh hơn, nếu một bên đang sở hữu tinh thần chiến đấu được ca ngợi khắp truyền thông phương Tây, thì lẽ ra cuộc chiến phải đang tiến gần đến hồi kết. Nhưng thực tế lại hoàn toàn ngược lại. Năm thứ nhất, rồi năm thứ hai, rồi năm thứ ba, rồi năm thứ tư. Và giờ đây, ngày càng có nhiều người bắt đầu nhắc đến một khả năng từng bị xem là khó tin. Cuộc chiến có thể bước sang năm thứ năm. Nghe có vẻ vô lý, nhưng đó chính là điều đang diễn ra. Và đây là lúc xuất hiện câu hỏi khiến giới quan sát đau đầu nhất. Liệu chúng ta có đang nhìn thấy toàn bộ bức tranh? Hay những gì xuất hiện trên truyền thông chỉ mới là lớp sơn bên ngoài của một cỗ máy chiến tranh khổng lồ? Bởi trong địa chính trị, điều nguy hiểm nhất thường không phải thứ ai cũng nhìn thấy, mà là thứ đang âm thầm vận động phía sau hậu trường. Cũng giống như một quán nhậu giang hồ, kẻ lớn tiếng nhất chưa chắc là kẻ mạnh nhất. Người ngồi im ở góc bàn đôi khi mới là người cầm hóa đơn thanh toán cuối cùng. Và trong cuộc chiến Ukraine, có những dấu hiệu cho thấy một tầng tính toán khác đang tồn tại. Một tầng tính toán mà cả Moscow lẫn phương Tây đều không muốn nói quá nhiều, bởi nó liên quan đến thứ quyết định số phận của mọi cuộc chiến kéo dài. Không phải xe tăng, không phải tên lửa, không phải tiêm kích, mà là sức chịu đựng. Sức chịu đựng của cả một quốc gia, sức chịu đựng của nền kinh tế, sức chịu đựng của xã hội, và quan trọng hơn cả là sức chịu đựng của niềm tin. Bởi trong chiến tranh hiện đại, niềm tin đôi khi là một loại vũ khí còn đáng sợ hơn cả thuốc nổ. Nhưng trước khi đi sâu vào điều đó, chúng ta cần nhìn xem chính xác điều gì đang xảy ra trên chiến trường. Vì đằng sau những bầy White Drone lao vun vút trên bầu trời Ukraine, đằng sau những video UAV truy đuổi xe tăng được lan truyền khắp mạng xã hội, đằng sau những lời ca ngợi về cuộc cách mạng công nghệ quân sự, có thể đang tồn tại một câu chuyện hoàn toàn khác. Một câu chuyện khiến nhiều chuyên gia bắt đầu nhắc tới một bóng ma lịch sử mà nước Mỹ từng phải đối mặt cách đây hàng chục năm. Một bóng ma mang tên Việt Nam. Và nếu giả thuyết đó có cơ sở, thì đây có thể là điều khiến Điện Kremlin lo ngại hơn bất kỳ loại vũ khí nào mà phương Tây đang gửi tới Ukraine. Bởi lịch sử từng nhiều lần chứng minh, các cường quốc thường không thất bại vì thiếu sức mạnh. Họ thất bại vì đánh giá sai thứ đang tồn tại trong đầu đối phương. Và đó mới là nơi cuộc chiến thực sự bắt đầu. Vậy, điều gì thực sự đang diễn ra trên chiến trường Ukraine? Nếu nhìn từ góc độ của nhiều chuyên gia phương Tây, Ukraine đang thử nghiệm một mô hình chiến tranh hoàn toàn khác so với những gì thế giới từng biết. Ngày trước, muốn cải tiến một loại vũ khí, muốn thay đổi chiến thuật, muốn nâng cấp một hệ thống tác chiến, có khi phải mất nhiều tháng, thậm chí nhiều năm. Nhưng tại Ukraine, vòng lặp đó đang diễn ra với tốc độ chóng mặt. Chiến trường phát hiện vấn đề, dữ liệu được gửi về, kỹ sư phân tích, doanh nghiệp chỉnh sửa thiết kế, nhà máy sản xuất, vũ khí mới quay trở lại mặt trận. Toàn bộ chu trình đôi khi chỉ tính bằng vài tuần. Đó là lý do nhiều người gọi Ukraine là hệ sinh thái drone sống. Một cơ thể liên tục học hỏi, liên tục thích nghi, liên tục tiến hóa. Trong cuộc chơi này, White Drones không chỉ là một loại vũ khí. Chúng giống như những con ong sát thủ liên tục thay đổi cách tấn công. Hôm nay đối phương tìm ra cách gây nhiễu. Ngày mai một phiên bản khác đã xuất hiện. Hôm nay một chiến thuật bị vô hiệu hóa. Tuần sau một chiến thuật mới lại được tung ra. Nói cách khác, tốc độ học hỏi đang trở thành một loại hỏa lực. Và đây chính là điều khiến nhiều nhà phân tích tin rằng Ukraine đang sở hữu một lợi thế mà Nga rất khó bắt chước. Nhưng khoan đã, nếu câu chuyện chỉ đơn giản như vậy, tại sao cuộc chiến vẫn chưa kết thúc? Đó là nơi những mảng tối bắt đầu xuất hiện. Bởi khi truyền thông tập trung vào drone, tập trung vào AI, tập trung vào đổi mới, người ta có thể vô tình bỏ quên một câu hỏi rất quan trọng. Chiến tranh không chỉ là cuộc thi xem ai thông minh hơn, chiến tranh còn là cuộc thi xem ai chịu đòn lâu hơn. Một võ sĩ có thể tung những cú đấm đẹp mắt, nhưng nếu đối thủ vẫn đứng vững sau hàng nghìn cú đấm, mọi thứ sẽ trở nên phức tạp hơn rất nhiều. Và đó chính là điều đang khiến cuộc chiến Ukraine trở thành bài toán khó giải nhất thế kỷ 21. Bởi trong khi Ukraine được nhắc tới như biểu tượng của đổi mới, Nga lại đang vận hành một cỗ máy chiến tranh theo logic hoàn toàn khác. Ít hào nhoáng hơn, ít gây chú ý hơn, nhưng cũng khó xem thường hơn.
Một số nhà quan sát cho rằng Moscow không nhất thiết phải là người chạy nhanh nhất. Thứ họ cần có thể chỉ đơn giản là chạy lâu hơn. Nghe rất đơn giản, nhưng đây lại là triết lý từng giúp nhiều quốc gia vượt qua các cuộc chiến tiêu hao trong lịch sử. Và đó là lúc chúng ta phải nói tới 3 thứ mà nhiều chuyên gia cho rằng Nga đang gặp khó khăn trong việc khắc phục. 3 thứ không nằm trong kho đạn, không nằm trong dây chuyền sản xuất, cũng không nằm trong các hầm chứa tên lửa, mà nằm trong một nơi khó kiểm soát hơn rất nhiều. Con người, bởi quý vị biết không, một quốc gia có thể sản xuất hàng triệu quả đạn pháo, nhưng không có nhà máy nào trên thế giới sản xuất được lòng tin. Không có dây chuyền công nghiệp nào tạo ra được ý chí chiến đấu, và càng không có thuật toán AI nào có thể ép một dân tộc từ bỏ niềm tin vào chính quê hương của họ. Đó là nơi câu chuyện bắt đầu trở nên nguy hiểm. Bởi có những dấu hiệu cho thấy cuộc chiến này không chỉ còn là cuộc đọ sức giữa vũ khí và vũ khí, mà đang dần trở thành cuộc chiến giữa hai hệ niềm tin. Một bên tin rằng thời gian đứng về phía mình, một bên tin rằng ý chí của mình sẽ không bị bẻ gãy. Và trong những cuộc chiến như vậy, lịch sử thường rất khó đoán. Nhưng điều đáng chú ý hơn cả là 3 điểm yếu mà nhiều chuyên gia nhận định Nga đến nay vẫn chưa tìm được lời giải triệt để. 3 điểm yếu ấy là gì? Và tại sao chúng lại khiến nhiều người liên tưởng tới một bài học mà nước Mỹ từng phải trả giá cực đắt tại Việt Nam? Đó mới là phần đáng sợ nhất của toàn bộ câu chuyện. Điều đầu tiên, và cũng có thể là điều khó khắc phục nhất, chính là động lực chiến đấu mang tính sinh tồn. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng trong lịch sử chiến tranh, đây là thứ khiến vô số cường quốc phải đau đầu. Người Ukraine đang chiến đấu trên chính quê hương của họ. Phía sau chiến hào không chỉ là bản đồ, không chỉ là một vùng lãnh thổ được tô màu trên màn hình tác chiến, mà là gia đình, là nhà cửa, là ký ức, là mồ mả tổ tiên, là cảm giác nếu mình lùi thêm một bước nữa thì thứ mất đi sẽ không chỉ là đất đai, mà là chính tương lai của dân tộc mình. Đó là loại động lực mà tiền không mua được, tuyên truyền không tạo ra được, và rất khó bị bào mòn trong thời gian ngắn. Nhiều nhà nghiên cứu chiến tranh từng chỉ ra rằng, khi một cộng đồng tin rằng họ đang bảo vệ sự tồn tại của chính mình, khả năng chịu đựng của họ thường vượt xa mọi tính toán thông thường. Đó là lý do vì sao có những dân tộc thua hàng trăm trận đánh, nhưng cuối cùng vẫn không bị khuất phục. Và đây cũng là nơi xuất hiện điều thứ hai, tốc độ đổi mới. Nếu quý vị để ý, Ukraine không chỉ đang chiến đấu bằng binh sĩ, họ đang chiến đấu bằng hàng nghìn bộ óc. Một ý tưởng mới xuất hiện ngoài mặt trận, nó lập tức được thử nghiệm. Nếu hiệu quả, nó được nhân rộng. Nếu thất bại, nó bị loại bỏ ngay. Không có quá nhiều thời gian cho các cuộc họp kéo dài hàng tháng. Không có quá nhiều không gian cho tư duy để đó tính sau. Chiến trường buộc mọi thứ phải vận động. Và trong môi trường đó, khả năng học hỏi trở thành tài sản quý giá. Nhiều chuyên gia mô tả đây là mô hình chiến tranh Darwin. Ý tưởng nào sống sót sẽ tiếp tục tồn tại. Ý tưởng nào yếu kém sẽ bị đào thải ngay lập tức. Kết quả là Ukraine đang hình thành một hệ sinh thái drone mà nhiều quốc gia trên thế giới theo dõi rất sát. Từ White Drone đến các UAV trinh sát, đến những hệ thống tự động hóa ngày càng phức tạp. Toàn bộ hệ sinh thái này giống như một cơ thể sống, liên tục tự thích nghi với môi trường chiến trường. Nhưng điều thứ ba mới thực sự đáng nói, đó là văn hóa tổ chức. Theo một số đánh giá từ phương Tây, Ukraine đang dần trao nhiều quyền chủ động hơn cho các đơn vị tuyến đầu. Những người trực tiếp đối mặt với vấn đề được phép tìm cách giải quyết vấn đề. Ngược lại, một giả thuyết thường được nhắc tới là Nga vẫn chịu ảnh hưởng nhất định từ mô hình chỉ huy tập trung. Tất nhiên, không nên đơn giản hóa vấn đề theo kiểu Nga cứng nhắc còn Ukraine linh hoạt. Thực tế phức tạp hơn nhiều. Nga cũng đã thích nghi ở không ít lĩnh vực. Và nếu không thích nghi, Moscow khó có thể duy trì được cường độ chiến tranh suốt nhiều năm như vậy. Tuy nhiên, điều khiến giới quan sát tiếp tục tranh luận là liệu tốc độ thích nghi đó có đủ nhanh hay không. Bởi trong chiến tranh hiện đại, chậm 1 tháng đôi khi đã là quá muộn. Chậm một mùa chiến dịch có thể phải trả giá bằng hàng nghìn sinh mạng. Và đây chính là lúc một bóng ma lịch sử bắt đầu xuất hiện. Ban đầu chỉ là những lời so sánh lẻ tẻ. Sau đó, ngày càng nhiều hơn. Rồi dần dần trở thành một câu hỏi khiến các học giả quân sự không thể làm ngơ. Liệu Nga có đang đối mặt với điều mà nước Mỹ từng đối mặt tại Việt Nam? Khoan, điều này không có nghĩa Ukraine là Việt Nam. Cũng không có nghĩa hai cuộc chiến giống nhau. Bối cảnh hoàn toàn khác, địa lý khác, lực lượng khác, thời đại khác. Nhưng có một điểm tương đồng khiến nhiều người phải suy nghĩ. Các cường quốc thường không sợ nhất tên lửa, không sợ nhất xe tăng, không sợ nhất máy bay. Thứ họ sợ nhất có thể chính là lòng dân bản địa. Bởi khi một dân tộc tin rằng họ không còn đường lùi, mọi phép tính quân sự bắt đầu trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Và đó chính là cơn ác mộng mà nhiều đế chế trong lịch sử từng nếm trải. Nhưng nếu câu chuyện thực sự chỉ có vậy, nếu Nga thực sự đang mắc kẹt trong một chiếc bẫy lịch sử tương tự,
thì đáng lẽ Moscow đã phải suy yếu nhanh hơn rất nhiều. Thế nhưng điều đó lại không xảy ra. Vậy phải chăng còn một mảnh ghép cực kỳ quan trọng mà rất nhiều phân tích đang bỏ sót? Một mảnh ghép có thể làm thay đổi hoàn toàn cách chúng ta nhìn nhận cuộc chiến này. Đây chính là lúc bóng ma Việt Nam bước ra giữa sân khấu, nhưng không phải theo cách nhiều người vẫn nghĩ. Khi nhắc đến chiến tranh Việt Nam, phần lớn công chúng thường nhớ đến trực thăng, nhớ đến B-52, nhớ đến những trận đánh khốc liệt, nhớ đến sức mạnh quân sự khổng lồ của Mỹ. Nhưng điều khiến giới chiến lược quân sự nghiên cứu suốt hàng chục năm lại nằm ở một câu hỏi khác. Tại sao một siêu cường sở hữu công nghệ vượt trội, ngân sách quốc phòng khổng lồ và sức mạnh quân sự hàng đầu thế giới lại không đạt được mục tiêu chính trị như mong muốn? Đó là câu hỏi rất khó, và cho đến tận ngày nay vẫn còn gây tranh luận. Tất nhiên, không ai có thể đặt dấu bằng giữa Việt Nam năm xưa và Ukraine ngày nay. Hai cuộc chiến có bản chất hoàn toàn khác nhau. Tuy nhiên, có một bài học lịch sử thường xuyên được nhắc lại. Một cường quốc có thể kiểm soát nhiều khu vực trên bản đồ, nhưng điều đó không đồng nghĩa với việc kiểm soát được ý chí của người dân sống trên vùng đất đó. Đây mới là nơi cuộc chơi trở nên cực kỳ phức tạp, bởi chiến tranh hiện đại không còn diễn ra riêng trên chiến trường. Nó diễn ra trong tâm trí, diễn ra trên mạng xã hội, diễn ra trong truyền thông, diễn ra trong nhận thức của hàng triệu con người. Đó là lý do nhiều nhà phân tích gọi đây là chiến tranh thông tin. Ai kiểm soát được câu chuyện, người đó kiểm soát được tinh thần. Ai giữ được tinh thần, người đó kéo dài được sức kháng cự. Và ai kéo dài được sức kháng cự, người đó có thể thay đổi toàn bộ cán cân chiến lược. Nghe có vẻ trừu tượng, nhưng hãy tưởng tượng một cuộc đánh nhau ngoài đời. Nếu một bên tin chắc mình sẽ thắng, họ sẽ tiếp tục đứng lên sau mỗi cú ngã. Nếu một bên bắt đầu tin rằng mình không còn cơ hội, trận đấu có thể kết thúc rất nhanh. Trong chiến tranh cũng vậy, niềm tin là một loại vũ khí, đôi khi còn nguy hiểm hơn cả đạn pháo. Và đó là lý do cả Nga lẫn Ukraine đều dành nguồn lực khổng lồ cho mặt trận truyền thông. Mỗi bên đều cố chứng minh rằng thời gian đang đứng về phía mình. Mỗi bên đều cố cho thế giới thấy đối phương đang suy yếu. Mỗi bên đều cố giữ vững niềm tin trong xã hội của mình, bởi họ hiểu một sự thật rất lạnh lùng. Nếu người dân mất niềm tin, mọi chiến thắng quân sự đều có thể trở nên vô nghĩa. Đó cũng là lý do lòng dân bản địa luôn là cụm từ khiến các cường quốc phải dè chừng. Một đội quân có thể phá hủy cây cầu, có thể đánh sập nhà máy, có thể kiểm soát thành phố, nhưng rất khó để thay đổi suy nghĩ của hàng triệu con người trong thời gian ngắn. Đây chính là nỗi sợ lớn nhất của mọi cường quốc trong lịch sử. Không phải đối phương mạnh hơn, mà là đối phương không chịu khuất phục. Tuy nhiên, đến đây lại xuất hiện một nghịch lý mới. Nếu Ukraine đang sở hữu thứ mà mọi cường quốc đều e ngại, nếu tinh thần dân tộc vẫn rất mạnh, nếu hệ sinh thái drone vẫn phát triển, nếu khả năng đổi mới vẫn liên tục được nhắc đến, vậy tại sao chiến tranh vẫn chưa ngã ngũ? Đây chính là cú lật đầu tiên của toàn bộ câu chuyện, và cũng là điều khiến không ít phân tích trên truyền thông trở nên thiếu hoàn chỉnh. Bởi có một thực tế mà đôi khi người ta không muốn nói quá nhiều. Ý chí rất quan trọng, nhưng ý chí không tự biến thành đạn pháo, tinh thần không tự biến thành tên lửa, lòng yêu nước không tự biến thành dây chuyền sản xuất quân sự. Để duy trì một cuộc chiến kéo dài sang năm thứ tư, thậm chí có thể bước sang năm thứ 5, cần nhiều hơn cảm xúc, cần nguồn lực, cần công nghiệp, cần khả năng huy động trên quy mô quốc gia. Và đó chính là lúc chúng ta phải nhìn sang phía bên kia chiến tuyến, bởi có thể tồn tại một sai lầm rất phổ biến. Nhiều người quá tập trung vào những khó khăn của Nga, mà quên mất rằng Moscow vẫn đang sở hữu những lá bài cực kỳ đáng gờm. Những lá bài có thể là lý do khiến cuộc chiến vẫn tiếp tục kéo dài bất chấp mọi dự đoán. Và nếu bỏ qua những lá bài đó, chúng ta có thể đang nhìn cuộc chiến bằng chỉ một nửa con mắt. Đây chính là phần mà nhiều cuộc tranh luận về Ukraine thường né tránh hoặc chỉ nhắc đến rất nhanh. Bởi nếu chỉ nhìn vào những khó khăn của Nga, người ta rất dễ đi đến kết luận rằng Moscow sớm muộn cũng sẽ đuối sức. Nhưng thực tế chiến trường suốt nhiều năm qua lại kể một câu chuyện khác, một câu chuyện phức tạp hơn rất nhiều. Hãy thử nhìn cuộc chiến như một trận đấu đường trường. Một vận động viên có thể chạy nhanh hơn, linh hoạt hơn, thông minh hơn. Nhưng nếu đối thủ mang theo lượng lương thực gấp nhiều lần, mang theo nguồn tiếp tế khổng lồ, mang theo khả năng duy trì cuộc đua trong thời gian rất dài, kết quả cuối cùng chưa chắc đã giống những gì khán giả nghĩ lúc xuất phát. Và đây chính là lý do công nghiệp quân sự Nga vẫn là một biến số cực kỳ quan trọng. Trong suốt cuộc chiến, nhiều dự đoán từng cho rằng Nga sẽ nhanh chóng cạn kiệt khả năng sản xuất. Nhưng Moscow vẫn liên tục duy trì được hoạt động quân sự trên quy mô lớn. Điều đó khiến nhiều chuyên gia phải đặt lại câu hỏi. Liệu thế giới có từng đánh giá thấp sức bền công nghiệp của Nga? Có những dấu hiệu cho thấy Nga đã chuyển một phần đáng kể nền kinh tế sang trạng thái phục vụ chiến tranh. Không phải mọi thứ đều hoàn hảo, không phải không có khó khăn,
nhưng cỗ máy đó vẫn đang hoạt động. Và trong chiến tranh tiêu hao, một cỗ máy hoạt động được thường đáng sợ hơn một cỗ máy hoàn hảo nhưng ngắt quãng. Ngoài công nghiệp quân sự, còn có yếu tố dân số, yếu tố tài nguyên, yếu tố năng lượng, yếu tố khả năng huy động quốc gia. Những thứ này không tạo ra các tiêu đề giật gân trên báo chí, nhưng lại quyết định khả năng sống sót của một quốc gia trong cuộc chiến kéo dài. Đó là lý do nhiều nhà phân tích cho rằng cuộc chiến Ukraine hiện nay đang diễn ra trên hai mặt trận song song. Mặt trận thứ nhất là đổi mới công nghệ, nơi drone, AI và các hệ thống tự động liên tục thay đổi luật chơi. Mặt trận thứ hai là sức bền quốc gia, nơi các nhà máy, nguồn lực kinh tế và khả năng duy trì chiến tranh âm thầm quyết định tương lai. Và chính tại đây xuất hiện một nghịch lý khác. Ukraine có thể đang học hỏi nhanh hơn, nhưng Nga có thể vẫn đang sở hữu khả năng hấp thụ tổn thất theo cách khiến đối thủ gặp khó khăn. Đó là lý do không ít chuyên gia bắt đầu nói rằng cuộc chiến này không còn là cuộc đua tốc độ. Nó đang dần trở thành cuộc thi marathon. Một cuộc marathon mà chưa ai biết vạch đích nằm ở đâu. Và càng kéo dài, càng xuất hiện thêm một câu hỏi nhạy cảm. Một câu hỏi khiến rất nhiều người không thoải mái. Nếu cả hai bên đều đang phải trả giá khủng khiếp, nếu hàng triệu người bị ảnh hưởng, nếu nền kinh tế của nhiều quốc gia đang chịu sức ép, vậy ai thực sự hưởng lợi từ việc cuộc chiến tiếp tục kéo dài? Đây là nơi những tầng lợi ích bắt đầu hiện ra. Tất nhiên, không nên rơi vào các thuyết âm mưu cực đoan. Không có bằng chứng cho thấy tồn tại một nhóm bí mật nào đang điều khiển toàn bộ cuộc chiến. Nhưng điều đó không có nghĩa là không có người hưởng lợi. Lịch sử chiến tranh luôn cho thấy một thực tế lạnh lùng. Ở nơi nào có xung đột kéo dài, ở đó thường xuất hiện những nhóm được hưởng lợi về kinh tế hoặc địa chính trị. Các tập đoàn quốc phòng bán thêm vũ khí, các ngành công nghiệp liên quan nhận thêm hợp đồng. Một số quốc gia có thể mở rộng ảnh hưởng chiến lược. Một số trung tâm quyền lực có thể tận dụng cuộc khủng hoảng để củng cố vị thế. Đó là điều đã lặp đi lặp lại trong rất nhiều cuộc chiến của nhân loại. Nhưng giữa tất cả những cuộc chơi đó, có một sự thật gần như không thay đổi. Người chịu thiệt nhiều nhất thường không phải những người ngồi quanh bàn hội nghị, không phải những người ký hợp đồng quốc phòng, cũng không phải những người đang tranh luận trên truyền hình, mà là người dân bình thường, những gia đình mất nhà cửa, những người phải rời bỏ quê hương, những đứa trẻ lớn lên giữa tiếng còi báo động, bất kể họ là người Nga hay người Ukraine. Bất kể họ đứng về phía nào, chiến tranh luôn gửi hóa đơn cuối cùng cho dân thường. Và chính vì thế, câu hỏi lớn nhất lúc này không còn là ai đúng ai sai, mà là cuộc chiến này sẽ kết thúc theo cách nào. Bởi phía trước đang hiện ra 3 kịch bản có thể làm thay đổi toàn bộ bàn cờ quyền lực thế giới trong nhiều năm tới. Và bây giờ chúng ta đến với phần quan trọng nhất, tương lai. Không ai biết chắc điều gì sẽ xảy ra. Bất kỳ ai khẳng định mình biết chính xác kết cục của cuộc chiến này đều đang nói quá khả năng của mình. Nhưng từ những gì đang diễn ra, có thể hình dung 3 kịch bản lớn, 3 con đường, 3 ngã rẽ có thể định hình lại trật tự quyền lực toàn cầu. Kịch bản 1, Nga thắng thế trong cuộc chiến này. Đây là kịch bản khiến nhiều trung tâm chiến lược phương Tây phải theo dõi rất kỹ. Giả sử Nga tiếp tục cải thiện khả năng tác chiến, tiếp tục nâng cao năng lực sản xuất UAV, tiếp tục duy trì được công nghiệp quân sự, tiếp tục thích nghi với chiến trường drone. Khi đó cuộc chiến có thể chuyển sang một trạng thái cân bằng mới. Một trạng thái mà Moscow không nhất thiết phải giành chiến thắng áp đảo, nhưng đủ để chứng minh rằng họ có thể chịu đựng lâu hơn những gì đối thủ kỳ vọng. Nếu điều đó xảy ra, một câu hỏi lớn sẽ xuất hiện. Liệu phương Tây có còn nhìn Nga bằng ánh mắt như trước hay không? Bởi một nước Nga sống sót sau cuộc chiến tiêu hao kéo dài nhiều năm sẽ gửi đi một thông điệp rất mạnh, rằng họ vẫn là một cực quyền lực không thể bỏ qua. Trong giả thuyết này, Nga có thể xích lại gần Trung Quốc hơn nữa. Hai bên có thể tiếp tục mở rộng hợp tác kinh tế và chiến lược. Không nhất thiết là một liên minh kiểu NATO, nhưng đủ để tạo ra một đối trọng đáng kể với phương Tây. Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cũng lưu ý rằng kịch bản này không hề dễ xảy ra. Bởi phía bên kia không phải chỉ có Ukraine, mà còn có mạng lưới hỗ trợ rộng lớn từ các quốc gia phương Tây. Và đằng sau những khác biệt chính trị nội bộ, nhiều nước vẫn có lợi ích chung trong việc ngăn chặn sự mở rộng ảnh hưởng của Nga và Trung Quốc. Nói cách khác, nếu Moscow muốn đi đến kịch bản này, họ phải vượt qua rất nhiều chướng ngại phía trước. Kịch bản 2, Ukraine duy trì được ưu thế. Đây là kịch bản mà Kyiv kỳ vọng nhất. Nếu hệ sinh thái drone tiếp tục phát triển, nếu tốc độ đổi mới tiếp tục được duy trì, nếu hỗ trợ quốc tế vẫn ổn định, nếu áp lực chiến tranh tiêu hao ngày càng đè nặng lên Moscow, Nga có thể phải đối mặt với những thách thức lớn hơn trong dài hạn. Trong giả thuyết này, Ukraine không nhất thiết phải giành những chiến thắng mang tính biểu tượng. Họ chỉ cần tiếp tục khiến cái giá chiến tranh trở nên ngày càng đắt đỏ, đủ đắt để làm thay đổi các tính toán chiến lược. Nếu điều đó xảy ra,
vai trò lãnh đạo toàn cầu của Mỹ và phương Tây có thể được củng cố thêm. Hệ thống tài chính dựa trên đồng USD có thể tiếp tục giữ vị thế trung tâm. Và những quốc gia đang quan sát cuộc chiến sẽ rút ra kết luận rằng Liên minh phương Tây vẫn là một lực lượng cực kỳ đáng gờm. Nhưng đây cũng là kịch bản mà các đối tác thân cận của Nga chắc chắn không muốn chứng kiến, bởi nó sẽ tác động tới toàn bộ cán cân địa chính trị giữa Á với Âu. Kịch bản 3, không ai thắng hoàn toàn. Và đây có lẽ là kịch bản khiến nhiều nhà phân tích ngày càng nhắc đến nhiều hơn. Một cuộc chiến đóng băng, một đường ranh giới mới, một trạng thái đối đầu kéo dài, không hòa bình thực sự. Nhưng cũng không còn các chiến dịch quy mô lớn mang tính quyết định, giống như bán đảo Triều Tiên sau năm 1953. Không ít chuyên gia đặt câu hỏi, liệu Đông Âu có thể xuất hiện một phiên bản tương tự? Một khu vực mà căng thẳng vẫn tồn tại, quân đội vẫn đối đầu, nhưng không bên nào đủ sức hoặc đủ điều kiện để tạo ra bước ngoặt cuối cùng. Nếu điều này xảy ra, thế giới có thể bước vào một giai đoạn cạnh tranh chiến lược kéo dài hàng thập kỷ. Một cuộc chiến tranh lạnh phiên bản mới, dưới hình thức khác, với những công nghệ khác và những trung tâm quyền lực khác. Nhưng điều đáng suy nghĩ nhất có lẽ không nằm ở bất kỳ kịch bản nào phía trên, mà nằm ở bài học lịch sử đang lặng lẽ xuất hiện phía sau tất cả. Trong suốt chiều dài lịch sử, rất nhiều cường quốc từng chiến thắng trên chiến trường, nhưng lại thất bại trong việc thay đổi ý chí của đối phương. Cũng có những quốc gia sở hữu tinh thần chiến đấu phi thường, nhưng cuối cùng không đủ nguồn lực để duy trì cuộc chiến vô tận. Đó là lý do cuộc chiến Ukraine đang trở thành một trong những phép thử địa chính trị lớn nhất thế kỷ 21. Một cuộc đối đầu giữa công nghệ và công nghiệp, giữa đổi mới và sức bền, giữa ý chí dân tộc và nguồn lực quốc gia. Và có lẽ câu hỏi lớn nhất vẫn còn bỏ ngỏ. Liệu Ukraine sẽ trở thành chương tiếp theo của quy luật lịch sử rằng một dân tộc không chấp nhận khuất phục có thể làm thay đổi vận mệnh chiến tranh? Hay chính Nga sẽ là bên chứng minh rằng trong những cuộc chiến tiêu hao kéo dài, sức mạnh công nghiệp và khả năng huy động quốc gia cuối cùng vẫn là yếu tố quyết định? Có lẽ câu trả lời vẫn đang nằm đâu đó ngoài chiến trường. Nhưng cho tới lúc này, một điều đã trở nên rất rõ ràng. Cuộc chiến lớn nhất có thể không diễn ra giữa xe tăng và tên lửa, mà diễn ra trong niềm tin của hàng triệu con người. Bởi khi niềm tin còn tồn tại, cuộc chiến vẫn chưa thực sự kết thúc.